Chào các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 43. Buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về ngoại thất ban đêm. Lại tiếp tục về cái ngoại thất, nhưng mà đợt này mình đã chuyển qua ngoại thất ban đêm, cũng của cái công trình mà buổi hôm trước mình làm về ngoại thất ban chiều. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về ngoại thất ban đêm của một cái công trình 4 tầng. Đây là cái công trình mà sau khi mình render thì được cái công trình ngoại thất ban đêm nó như thế này. Mình nghĩ là cũng ổn với cái HDRI này, có thể sử dụng làm cái ngoại thất ban đêm như thế này được. Nét căng nha các bạn, nét căng, cực kỳ nét căng. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách setting ánh sáng ngoại thất ban đêm của một cái công trình của cái công trình này để mà ra được một cái setting rồi render ra những cái ảnh này. Ban đêm thì mình nói rồi, ban đêm nó dễ làm hơn ban ngày, cho nên các bạn cứ an tâm. Đây là cái công trình bữa trước mình đã render ban ngày, bây giờ mình sẽ render ban đêm. Đầu tiên cái setting này mình sẽ đưa về cái mặc định. Setting này mình sẽ đưa về mặc định. Như bữa trước mình nói là khi mà chuyển từ ban ngày qua ban đêm thì một số cái vật liệu ví dụ như là cửa nhôm kiến này, mái ngói này, hay là ví dụ như là khung sắt này, gỗ này, hay là tường này, trong quá trình mà mình thiết lập ánh sáng ban đêm cho nó, nếu mà cái vật liệu của nó mà tối quá thì bạn hãy vào trong cái vật liệu của nó đó, bạn tăng sáng cho nó lên. Không có nhất thiết là cái vật liệu đấy là render ban ngày. Khi mà chúng ta render ban đêm chúng ta giữ nguyên. Tại vì tính toán vùng tối của Enscape ban đêm nó không có được tốt như ban ngày. Cho nên là có những cái vật liệu khi mà chúng ta render cái công trình đó ban ngày rồi, mà bây giờ chúng ta muốn render ban đêm thì chúng ta có thể là chúng ta sẽ thiết lập xong mà cảm thấy nó tối thì chúng ta tăng sáng lên. Các bạn lưu ý cái chỗ này. Rồi bây giờ cũng giống như setting cái buổi ban đêm hôm trước thì bây giờ mình sẽ thiết lập cái setting cho cái công trình này. Cái HDRI mình chọn hôm nay là cái này. Mình chọn cho nó tối một xíu, cái bữa trước chọn nó sáng, còn cái này mình chọn cho nó tối một xíu. Cái không gian preview của nó đây, chúng ta không có nhất thiết chúng ta phải đưa nó về tối đúng như cái thực tế, cái bản preview của cái HDRI của nhà sản xuất. Chúng ta có thể cho nó sáng sủa một xíu cũng được, ví dụ như chúng ta có thể cho nó sáng sủa như thế này cũng được. Chúng ta có thể cho nó sáng sủa, không có nhất thiết chúng ta phải kéo cái HDRI về nó tối như thế này. Cho nên các bạn có thể chỉnh cho nó một xíu, không có nên cứng nhắc. Cái HDRI ban đêm bữa trước thì nó sáng sủa hơn, còn cái hôm nay thì nó tối hơn, nhưng mà chúng ta sẽ đưa tăng cái cường độ HDRI một xíu. Rồi bây giờ cái công trình này thì giống như bữa trước mình render ban ngày thì đèn đóm gì đó là mình ẩn hết rồi. Đèn đóm mình ẩn hết rồi, mình chưa có bố trí đèn vậy đó. Toàn bộ là chưa có bố trí đèn, chưa có thiết lập ánh sáng gì. Đầu tiên là mình vào cái mục output. Đầu tiên mình vào cái mục output, mình setting cái thước ảnh. Giống như render ban ngày thì mình cũng để 3.500, 4.000. Bạn nào cái đây mình chọn cái đường dẫn lưu của cái file ảnh mà mình render. Cái đây là tự động lưu tên của cái file ảnh. Mình qua cái mục chính này nè, mình tăng cái này lên. Mình đưa về 2 điểm tụ. Mình kéo cái này giống như cái con số mà mình đã render ngoại thất ban ngày 58. Cái này thì mình không có tăng, mình giữ không luôn. Rồi cái mục image này mình giữ không nè. Cái này mình blom này mình giữ 30 để cho những cái quần của cái đèn của mình, cái đèn H, cái khe trần này nè, nó có những cái quần sáng. Cái này mình đưa về không luôn. Cái này mình giữ nguyên. Cái này mình đưa về không luôn. Rồi cái này mình mặc định để vậy cũng được, để này cũng được, chưa có làm gì hết. Giờ là xong mấy cái cơ bản của mấy cái này. Mục tiếp theo là mình
sử dụng cái HDRI. Đó, cái đêm nó là cái này, cái 24 nha các bạn. Dùng cái đêm mình lót vào. Đó, cái đêm mình lót vào, sau đó mình đồng bộ một cái mặt trời luôn. Rồi sau đó qua cái mục image này, qua cái mục chính này nè, mình tắt cái độ phơi sáng đi. Giống như bữa trước mình nói với bạn á, ban đêm á bạn cứ để độ phơi sáng nó 50%. Tại vì chủ yếu là nó ảnh hưởng từ cái ánh sáng của HDRI thôi. Đó. Cái này á, ví dụ như cái scene brightness này mình đưa về không đi, nhưng mà riêng cái bài này á, thì mình muốn cho nó có một chút ánh sáng giả của cái scene. Ví dụ mình để nó 10 đi. Đó, mình tăng cho nó 10 lên. Đó. Đó. Cái bài này á, thực ra cái HDRI này á, nó cũng không có scene, nhưng mà mình muốn khi mà cái góc xéo á, nó có một chút nắng, nó có một chút ánh sáng của scene để cái công trình của mình nhìn nó chill hơn. Cho nên mình cứ cho nó là 10. Thường là thấp lắm, 5 vẫn được, ví dụ bạn để 5 cũng được, không sao, cứ cho 5 đi cái đã. 5 10 gì đó tùy bạn. Mình tầm 10 đổ lại thôi, nó không có scene, nhưng mà mình cố tình mình tạo một cái scene dễ cho nó mà. Để cho những cái bức tường này nó có một chút cái ánh sáng. Rồi bây giờ tới cái HDRI này, bây giờ mình xoay cái HDRI. Đó, mình xoay cái HDRI. Mình xoay đúng cái hướng này cái đã. Đúng hướng nào ánh sáng nó hắt lên cái mặt chính này. Mình kéo cái này cho nó 10 luôn đi, để nó dễ thấy cái scene. Đó, bạn thấy không? Nó hắt lên một chút ánh sáng cái mặt chính này. Tầm rồi nè. Rồi bây giờ nhiệm vụ của mình là kéo cái bầu trời xuống cho nó này tối quá rồi, mình cho nó sáng một chút đi. Đó, mình cho nó 800 đi. Đó, rồi đó, nó 800 thấy sáng kiểu này nè. Còn cái này mình coi mình tăng giảm thử. Đó. Cho nó có một chút cái vết bóng đổ trên cái cửa cổng này. Này sáng quá. 78 thì nó sáng quá. Cho nó 77 đi. 76 thì cái này nó mất. Rồi mình cho nó 77 đi. Rồi cái bầu trời á, cái cường độ của mặt trời mình cho giảm xíu, 8 đi. 7 đi. Đó. 7 này mình tăng cái này lên xíu. Giảm nó xuống cũng được, không sao. Cái này mình giảm xuống giảm xíu đi cho nó tối xíu. Tối quá, cho nó lên xíu. Bạn canh làm sao mà cái vùng trời của mình, thứ nhất nó có cái độ chuyển vùng sáng và vùng tối là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái không gian, cái cường độ của ánh sáng bên ngoài nó vừa đủ, nó không quá tối mà nó không quá sáng. Cái cường độ của cái mặt trời này ở công trình này nè, mình cố tình mình tạo, mình cho nó có một ít ánh sáng. Mình cho nó ít một sáng, chớ cái HDRI của nó là không có nha các bạn. HDRI của nó là không có mặt trời, nhưng mà mình cố tình mình cho để nó tạo cái vùng sáng trên này, nhìn cái công trình mình nó không có đều sáng hơn, có nghĩa là chỗ này nó được sáng trước, chỗ này nó tối xíu. Rồi bây giờ là căn bản rồi đó. Căn bản của nó. Còn thôi bạn muốn cái công trình mình nó không có ánh sáng, ví dụ mình tắt hết cũng được, không sao. Nhưng mà bài này tại vì mình render hai hướng mà, cho nên mình cho nó cái sự chênh lệch ánh sáng một xíu, cho những cái bài của mình nó đẹp hơn. Bạn nhớ là canh chỉnh đưa cái cường độ quay cái hướng mặt trời, quay hướng bầu trời làm sao mà nó có cái vùng chuyển là một. Ở đây nó được cái nó vừa cái vùng chuyển mà hướng mặt trời, hướng cái mặt trời nó hướng này luôn. Đó, thì nó là ổn. Còn nếu bạn muốn nó tăng lên một xíu nữa cũng được. Mình cho 78 cũng được, không sao. Rồi ở đây là mình cho nó 70 đây rồi, ok. Rồi bây giờ cái mục image này nè, cái mục image này từ từ sau khi mà bạn giữa cái này ở mặc định này, bạn tăng một chút cái sinh này cho các cái sinh nó hắt lên cái mặt tiền của mình đây này.
Đó. Rồi cái bên này, cái bên HDRI này, cường độ mình bạn chỉnh á, bạn cảm thấy không gian bạn ngồi nó cái không gian mà cái ánh sáng bên ngoài tổng thể này nó ổn rồi này, nó không có quá tối này. Đó là bắt đầu bạn bật đèn lên, Đó. Đầu tiên á thì mình sẽ bật cái đèn bên trong. Cái đèn bên trong là mình sẽ bật lên trước, bên trong công trình á. Đó. Bạn đợi một xíu nha, cho nó hồi một xíu. Enscape nhiều lúc nó tính toán nó hơi chậm. Đó, thấy không? Thì cũng giống như cái công trình trước thôi, mình cũng dùng đèn Sphere để mình làm ánh sáng bên trong của công trình. Đó, mình dùng ánh sáng bên trong của công trình. Đó, mình dùng đèn Sphere để mình làm ánh sáng bên trong. Thì mình cũng đặt khoảng cách cỡ 1,5 mét, 1,5 mét một cái. Mỗi tầng nào mình cũng đặt đèn Sphere hết cho nó nhanh. Đó, dùng đèn khác cũng được. Ở trên trần những cái vị trí này nè thì mình không có dùng cái đèn rectangle để mình làm cái nguồn sáng. Đó, không cần thiết. Mình thấy cái khe sáng này á, mình làm cho nó cái vật liệu phát sáng là được rồi. Đó, vật liệu phát sáng ở đây thì mình để cho nó vật liệu phát sáng. Đó, mình chọn nó cái màu này, mình để cái cường độ của nó là 35.000. Đó, mình chọn cái màu vàng này, mình để cường độ cho nó 35.000. Đó. Mấy khe này mình làm vật liệu phát sáng, mình để bloom á 30 á, thì mấy cái khe này mình cảm giác là nó ấy hơn, cảm giác là nó có mấy cái quần sáng hơn. Đó, nói chung là nếu mà có cái đèn phát sáng rồi vậy đó thì chúng ta nên để bloom nó tầm khoảng 30 hoặc là 20. Đó, tầm khoảng đó là được rồi. Đó, đầu tiên á, là mình để cho nó mình bố trí những cái đèn bên trong trước. Bạn lưu ý cái chỗ này nha, cái đèn Sphere này khác cái đèn Sphere của cái buổi trước. Cái đèn Sphere buổi trước á, cái bán kính á, mình để của nó là 1 mét, nhưng mà cái đèn Sphere này á, mình để bán kính là 0. Tại sao? Đó, tại vì cái đèn Sphere ở lần trước á, mình để bán kính của nó 1 mét để nó mềm. Đó, nhưng mà qua tới công trình này á, mình muốn nó tạo những cái vệt bóng ở trên cái trần này, cho nên là cái bán kính của cái đèn Sphere này là mình để 0. Bạn để mà bán kính càng dài 0 á, thì ánh sáng khi mà nó tạo ra cái vệt bóng đổ nó càng nét, cho nên bạn lưu ý cái chỗ này. Cái đó tùy bạn thôi. Nếu như công trình á, mà bạn muốn ánh sáng của nó mềm, nó hắt ra bên ngoài chỉ là những cái vệt sáng bình thường, không có những bóng đổ nét như thế này á, thì bạn để là 0.7 hoặc là 1 mét. Còn nếu như bạn muốn nó tạo ra những cái vệt sáng như thế này á, thì ngay ở cửa bạn đặt hai cái đèn Sphere. Bạn tăng cái đây này, ví dụ đây là cái đèn Sphere này của mình này. Đó, mình để nó là 0 mét. Còn cái này mình để cường độ là 15. Cái cường độ bạn tăng tùy bạn. Bạn đặt 1,5 mét, 1,6 m, khoảng cách 1,5 mét, 1,6 m một cái. Sau đó bạn tăng cái cường độ này lên, miễn sao bạn thấy mà ánh sáng nó hắt ra vừa đủ là được. Đó, hắt ra vừa đủ là được. Còn cái bạn muốn mà có những cái vệt bóng đen như thế này nè, thì bạn phải để cái cường độ là 0, chứ bạn không có để 1 mét giống như cái công trình ban đêm trước. Đó, tùy vào cái trần, tại vì cái trần của mình là cái trần gỗ, mình muốn tạo ra những cái vệt sáng nhìn công trình đẹp hơn. Rồi, đầu tiên là mình bố trí những cái đèn bên trong công trình. Cái đèn thì bạn cứ canh và bạn đặt thôi, cứ 1 mét, 1,5 mét bạn đặt cái đèn Sphere. Cái đèn Sphere thì bạn đặt giữa của cái căn phòng. Nó cách tường cũng 1,5 m. Còn bạn tăng cường độ khi nào mà bạn thấy ánh sáng nó đủ là được. Nhưng mà lưu ý là đối với những cái đèn Sphere mà tạo ra những cái vệt bóng đổ ở trên trần như thế này thì bạn để cái bán kính của nó là 0. Rồi, cái thứ hai là mình sẽ cho một vài cái đèn ở bên phía ngoài. Đó, mình bật cái đèn ngoài sân này. Rồi, nó sáng lên một xíu này, để cái cây này nó có một chút bóng đổ nó hắt lên tường này. Và mình đặt hai cái đèn IS để tạo cho cái giống như cái đèn LED dưới chậu cây á, cho cái cây này nó sáng lên một xíu. Ngoài đây mình đặt 4 cái đèn Sphere để cái cây của mình nó có một chút ánh sáng màu xanh để nó hắt lên cái tường. Rồi bây giờ tới cái đèn ở phía ngoài cái đường này, phía ngoài chỗ cái cổng này. Mình bật cái đèn vỉa hè này lên. Đó,
Đó, cái này tùy vào cái cách bố trí đèn của mỗi bạn à. Đó, chứ nó không có cái gì cả. Đó, ở đây thì mình có một cái đèn tường. Đó, mình gắn hai cái đèn IS lên xuống, bên này cũng vậy, bên này cũng vậy. Còn phía này thì mình đặt những cái đèn rectangle nó chạy theo những cái dải này. Đó, nó chạy theo những cái dải này. Đó, để nó tạo những cái đèn H kiểu như cái H như thế này này. Nó như thế này này. Kiểu vậy á. Rồi thì bây giờ vấn đề còn lại tiếp là mình đặt những cái đèn ở cái công trình bao cảnh xung quanh. Đó, mình bật cái đèn đó lên. Bạn đợi một xíu. Cái nó tính toán nhiều lúc nó hơi chậm. Đó, đợi một xíu. Rồi bên này á, bên này thì mình cũng đặt những cái đèn sphere thôi. Đó, mình đặt những cái đèn sphere trong phòng của những cái công trình này. Khoảng cách của nó cũng tầm khoảng 1,5 mét 6 gì đó. Chỗ này mình đặt hai cái đèn sphere cho cái cây, cho nó sáng, nhìn cái cây nó đừng có tối quá. Cái công trình bên trái này cũng vậy, mình cũng đặt đèn sphere ở trong hai cái nhà này. Cái đèn sphere này mình cho ánh sáng của nó mềm. Đó, mình cho ánh sáng của nó mềm, cho nên mình coi thử cái bán kính của nó là mình đo 0.7 m này, cường độ là mình cho 20.000 CD. Đó, bạn tăng bạn giảm tùy, miễn sao mà nó có chút ánh sáng ở trong những công trình phụ đây là được. Rồi ở đây thì mình gắn một cái đèn IES, mình chiếu xuống cái vỉa hè chỗ này. Đó, để chỗ này nó sáng sủa một xíu. Đó, vậy thôi. Đó, render ngoại thất ban đêm nó chỉ có vậy. Đó, bạn phải bố trí thêm đèn. Đó, chứ còn lại là về đi sáng nó đơn giản hơn, nó không có cân chỉnh cái độ phơi sáng. Đó, còn bạn nào mà muốn có một chút ánh sáng của sinh thì cứ kéo sinh lên. Đó, để cái sinh hắt vào công trình của mình, quay cái hướng làm sao nó hắt vào công trình của mình. Đó, còn lại là công trình thì nên cho nó có cái độ, chọn cái HDRI cho nó có cái độ chuyển của cái bầu trời. Đó, chỗ đây nó có cái vùng sáng này, cái đây có cái vùng tối này, thì công trình của mình đẹp hơn. Đó, còn cái việc mà chọn đèn sphere, cái bán kính nó như thế nào á, nó tạo ra cái vệt bóng ở trên cái trần ban công á, thì tùy bạn. Quan trọng là bạn muốn như thế nào thôi. Nếu bạn muốn ánh sáng của mềm á, ánh nó mềm thì bạn cho cái đèn sphere bên trong những cái công trình này nè là 0.7 hoặc là 1 m. Còn nếu bạn muốn mà nó tạo những cái vệt bóng ở trên trần như thế này á, thì bạn ngay gần cửa sổ á, cách khoảng cỡ 0.2 m á, 0.3 m á, bạn đặt hai cái đèn sphere. Và cái bán kính của nó là bạn đưa về không để nó tạo những cái vệt bóng đổ ở trên cái trần này. Còn cái màu đèn á, thì bạn chọn 2K2, 2K3 gì cũng được. Nếu bạn muốn nó ám vàng một chút như thế này, cái này thì mình chọn 2K2 này. 2K2. Còn nếu mà bạn muốn mà cái màu của nó sáng hơn á, nó không ám vàng á, thì bạn chọn 4K, 4K rưỡi gì cũng được, tùy bạn. Rồi tùy bạn. Rồi để mình đưa nó về bình thường nè. Cái này là nãy mình sẽ tin lại để cho các bạn dễ hình dung. Đó, dễ hình dung. Rồi mặc định này. Rồi mặc định. Rồi mình bật mấy cái đèn lên này. Rồi sau khi bật mấy cái đèn lên rồi đó, thì như hồi nãy là cái mục này xong rồi này, mục này xong rồi này. Đó, mục này cũng xong rồi này. Đó, mục này thì bạn giữ cái, nó có vệt bóng đổ cho nên bạn giữ cái này 50% luôn đi. Đó, mục này cũng xong rồi nè. Bây giờ qua ra cái mục này, thì cái mục này thì ban đêm thì bạn cho nó ám xanh một xíu đi, bạn cho nó 7.000 đi. Này tùy bạn thôi, cho nó ám xanh một chút. Còn cái shadow này nè, vùng tối nè, bạn giảm cho nó xíu đi, ban đêm thường giảm cho nó 40 đi, 30, 40 gì cũng được, tùy. Ở đây mình giảm 40 đi, giảm 30 cũng được, không sao. Giảm 40 cho những cái này, những cái vực này nó sáng sủa một xíu. Rồi còn cái vùng sáng này mình tăng lên xíu, tăng lên 10 đi, 10 hay 5 gì cũng được, tùy bạn. Vậy thôi. Vậy là bạn render thôi. Vậy là bạn render thôi. Bạn tăng 10 thì cái vùng chuyển của cái bầu trời này mình thấy nó rực hơn xíu nè. Như thế này là render. Cái công trình hai bên mà các bạn cảm thấy ánh sáng của nó sáng quá thì bạn giảm của nó lại. Ví dụ cái này 20.000 đi, bạn cho nó 15.000 đi. 15.000. Cho ánh sáng của hai công trình hai bên này nó không có sáng quá, nó lấn át cái công trình của mình. Vậy đó.
Thì render ban đêm, setting render ban đêm nó chỉ có vậy. Công trình này khác công trình kia là nó có chút xinh. Mình để 7%, 5% gì cũng được, tùy bạn. Để cái mặt tiền của mình góc xéo nó sáng sủa hơn. Còn cái này thì nó giống như cái mình cũng đưa về gần giống như cái HDRI trước ban đêm mình cũng để 750. Cái này thì mình để 770 hoặc là 800 gì cũng được. Như thế này là đủ rồi. Còn lưu ý cái chỗ này, bạn muốn thì bạn tăng, không muốn thì bạn giảm. Thường là cái highlight nó sẽ tăng một xíu đối với ban đêm, 5-7%, để những cái vùng sáng của mình nó sáng xíu. Còn shadow đa phần là chắc chắn là phải giảm rồi. Giảm để những cái vị trí cây này nó không có bị bệt màu đen, nó chết màu đen. Vậy là các bạn bấm render cái bậc, nó render xong rồi các bạn qua Photoshop, bạn kéo hậu kỳ một chút là như vậy thôi. Hậu kỳ ban đêm đơn giản lắm, đa phần là bạn tăng sáng thôi, tăng sáng với cho cái màu vàng của nó kéo rực hơn xíu thôi. Nó đơn giản lắm. Cái này mình chỉ dùng camera raw mình kéo một xíu. Để hôm nào mà xong hết cái buổi các video về Enscape kể cả nội thất thì mình sẽ ra cái video về Photoshop để hậu kỳ cũng như làm cái mặt bằng công trình kiến trúc bằng Photoshop như thế nào. Thì ít nhất các bạn biết render cái đã. Render xong hậu kỳ đừng cho lấy không render lấy gì hậu kỳ. Như thế này là render ok nha các bạn. Rồi giờ là buổi 43 hướng dẫn render ban đêm ngoại thất. Đến đây là kết thúc. Nó còn giống như buổi trước thôi. Buổi này chưa khác một chút là có một ít sinh, có một ít cường độ của cái mặt trời để cho cái mặt tiền mình nó sáng hơn một chút vậy thôi. Còn bạn nào không thích thì bạn tắt cũng được, không sao. Không thích các cái độ chuyển giữa hai cái vùng này thì các bạn tắt. Chỉ có một lưu ý là khi mà qua bên ngoại thất ban đêm thì những cái vật liệu nào mà ban ngày khi bạn chuyển qua ban đêm ví dụ như bạn kéo cái cường độ HDRI về tầm ví dụ như là đủ sáng rồi đó, mà bạn nó vừa đủ sáng rồi mà bạn thấy cái vật liệu nó vẫn tối thì bạn cứ chỉnh lại vật liệu, bạn cho nó sáng lên. Vật liệu gỗ này, vật liệu bê tông này, vật liệu tường này, hay là vật liệu của sắt này. Cái đó là cái lưu ý, đặc biệt lưu ý các bạn. Thường mình thấy để ý là các bạn qua ban đêm các bạn cứ thấy ban ngày và vật liệu ok, qua ban đêm các bạn ít cái chỉnh. Nhưng mà thường mà để làm ban đêm thì vật liệu phải test ban ngày trước, sau đó mới qua ban đêm. Mà qua ban đêm đa phần là mình tăng sáng của cái màu vật liệu lên, chứ không thôi là có một số cái vị trí mà cái đèn hắt lên mà nó sáng thì bạn giảm xuống. Ví dụ như cái trần này ở ban ngày thì nó tối quá, ban ngày nó chiếu xuống nó tối quá, nhưng mà ban đêm đèn hắt lên nếu bạn thấy nó sáng quá thì bạn giảm lại. Tường cũng vậy, tường mà ban ngày ví dụ như bạn thấy nó tối quá, nhưng mà qua ban đêm mà bạn thấy bạn giữ như vậy thì nó vẫn tối, cho nên bạn kéo sáng cho nó tăng lại. Cho nên cái này bạn phải linh động, cái này tùy vào cái HDRI của mình. Mà sau khi mình đưa về ánh sáng cái cường độ chuẩn rồi đó, mà mình thấy cái vật liệu của nó không có đạt đủ sáng tối sáng thì giảm, mà tối thì bạn tăng. Nhưng mà đa phần mình thấy vật liệu qua cái môi trường mình ban đêm là mình sẽ tăng lên để cho nó sáng sủa hơn, nó thể hiện được cái vật liệu, chứ không thôi là nó tối thui tối thui thì qua Photoshop cái này kia mình chỉnh đâu có được nữa. Rồi nét căng luôn đúng không các bạn? Ok mà mình thấy ban đêm mà làm như thế này là cũng ổn rồi. Cái công trình này nó cũng đẹp, thiết kế công trình này nó lạ, nó đẹp. Thành ra mình thấy là render nó cũng dễ, cũng nhẹ nhàng. Render nó cũng nhẹ nhàng. Rồi buổi ban đêm làm ngoại thất ban đêm thứ hai đến đây là kết thúc. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu như những cái kiến thức mà mình chia sẻ có ích, bạn thấy có ích thì hãy đăng ký kênh ủng hộ mình, cũng như là chia sẻ video để các bạn khác có thể là học hỏi được gì. Rồi cảm ơn, chào tạm biệt các bạn. Có rất nhiều cái cách đi sáng, thì đây là cách đi sáng mà mình hay đi, cho nên là không có phải là 100% hoàn toàn là đúng hết cả. Mình chỉ đưa ra những cái gì mà mình biết. Các bạn có thể xem, cũng như là cảm thấy mà hay thì xem, nếu mà cảm thấy mà không phù hợp thì không sao cả. Rồi chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn hãy render những công trình ban đêm đẹp.